năm 1987. Thế tôi đến cái đất này thì lúc bây giờ chỉ là đây là toàn là sóc, này là sóc của người dân tộc Sơ Tiêng. Chỉ có mỗi 5 gia đình người Kinh là ở đây thôi. Cái lúc bây giờ thì năm 87 thì nói chung là kinh tế cả nước này nó khó khăn lắm, nhà ai cũng đói hết, lên đây lại càng đói. Cứ đi làm thuê làm mướn, đi mồ côi bắt ốc xong rồi đem về nuôi con. Nên là được đâu mấy tháng á, thì ông ngoại của hai đứa này là ông bố của tôi á mới tìm. Thì ông ngoại thấy vậy thương con nhớ cháu quá, cứ ngồi ôm cháu ôm con khóc thôi. Nói thôi con đi về. Không, con không về. Con đến đây con thấy cái đất này nó đẹp lắm, con thích lắm. Đất thì đất Ba Gian, mình cứ mưa cái mình để cái hột gì lên mình cũng có ăn hết á, nó dễ. Nó hạt điều trước thì người ta chỉ có trồng xong người ta lấy trái người ta ăn thôi, người ta chả biết làm cái gì hết. Nhà thì có 1 sào, nhà thì 5-3 sào, nhà có 1-2 cây, người ta chỉ biết trồng để người ta lấy trái ăn thôi. Thấy người ta trồng thì cũng trồng để lấy trái ăn mà. Thế cuối cùng mới thấy vậy rồi mới quét lá đi, gom lá lại rồi đốt lên thì vô tình có những cái hạt điều mà nó rụng xuống, mình nướng ra mà mình thấy nó cháy nó thơm quá. Thế mới khởi ra, đang đói mà khởi ra lấy cục đá đập ra thấy bẻ cái nhân ở trong, ăn thử coi có chết không. Nó không chết mà nó ngon lắm. Đến lúc thấy ngon quá thôi, cái người mà thương mình nhất mình mới nhớ đến cái người mà đau khổ vì mình nhất thì tôi gửi để về cho bố cho mẹ thử ăn coi làm sao. Gửi về một keo cho bố mẹ của tôi á. Thì đến 6 tháng sau tôi mới nhận được hồi âm. Thì ông bố tôi nói là con ơi, cái loại hạt này nó ngon lắm, nó béo mà nó bác gọi là ngậy, nó ngậy lắm mà nó rất là ngon. Con xem sao hãy giữ gìn cái tinh túy này để sau này có thể là con và các cháu cũng được sống vì nó đấy. Thế tôi mới nói hai đứa con là tôi nói là thôi các con thử suy nghĩ lại cái câu nói này xem, các suy nghĩ kỹ đi, coi có làm được như là ông ngoại nói hay không. Thế cũng may mà hai đứa nó lớn lên thì nó cũng biết, nó cứ từ đó là nó phát triển ra thôi. Nhón tay từng hạt, bạn sẽ dễ dàng cảm nhận được trọn vẹn cái vị ngọt bùi, ngậy thơm của hạt điều. Vị thơm giòn rụng ấy cứ thấm dần rồi lan tỏa vương vấn mãi thôi. Và chẳng biết từ bao giờ hạt điều rang muối đã trở thành món quà vô cùng quý giá dành tặng người thân, kiều bào và bạn bè quốc tế. Dù được đất mẹ Bùi Gia Mập Bình Phước ưu ái cho hạt điều ngon nức tiếng, nhưng nếu vô tâm hay vụng cách thì sẽ không thể làm ra được hạt điều rang muối thơm ngon. Thế nên đằng sau hương vị thơm ngon giòn rộng ấy ẩn chứa biết bao tâm thức của người chế biến. Cũng chính bởi vậy mà cái dư vị tinh túy của hạt điều Bà Tư Bình Phước mới vương vấn và không dễ gì tan biến đi trên miệng của bao người sành thưởng thức. Để có được hạt điều rang muối thơm ngon cần rất công phu. Đầu tiên phải chọn được những hạt điều mẩy chắc. Tỉ mỉ hơn nữa là dùng dao chẻ thủ công để tách vỏ cứng. Rồi lại phải xem hạt được phơi giòn nắng đến độ nào để lựa tăng thêm hay bớt muối đi. Chọn muối cũng đòi hỏi lắm công phu để sao cho hạt điều chín đồng đều, chín giòn mà không bị ngấm muối vào bên trong. Người rang điều khéo léo, chọn đúng loại muối, đúng tỷ lệ muối sẽ có được hạt điều vừa độ chín, không bị ký quá, không bị nhợt quá, màu nhân óng ả, vừa ngon vừa đẹp mắt. Hạt điều ban đầu chỉ có vị chính là rang muối, rồi dần dà để đáp ứng được khẩu vị của khách hàng trong nước và quốc tế, hạt điều được thêm vào vị ngọt của mật ong, thêm vị cay của wasabi, thêm vị béo
của cốt dừa sáng tạo thành những vị mới. Hạt điều rang muối ngon phải đạt đến độ hòa quyện của sắc màu, vị ngon, giòn rụm. Vỏ ngoài tươi sắc, chỉ cần vê thật nhẹ sẽ lộ ra sắc nhân óng ả. Có như thế hạt điều rang muối mới đạt được độ tinh tế và tròn vị. Để có hạt điều rang muối thơm ngon, kỳ công là thế, nhưng để cảm nhận trọn vẹn sự hấp dẫn, vị tinh tế của hạt điều cũng cần phải khoan thai, chậm rãi, thưởng thức hết vị ngọt bùi, ngậy thơm, giòn rụm của hạt điều. Giờ đây, hạt điều rang muối đã trở thành đặc sản truyền thống của Bình Phước, một nông sản quý giá của Việt Nam mà mỗi du khách quốc tế khi tới thăm Việt Nam, các kiều bào chuẩn bị xa xứ đều chẳng quên mang những hộp hạt điều thơm thảo này về làm quà. Tôi cũng sử dụng nhiều loại hạt điều lắm rồi, nhưng mà lúc mà ăn cái sản phẩm hạt điều của nhà bà Tư này thì tôi rất là thích. Mà đây là cũng là món khoái khẩu của gia đình tôi nữa. Mấy đứa trẻ nhà tôi cũng thích lắm. Ông xã tôi nhỏ thì cũng thích nhiều hạt điều này, rất là thích. Với phương châm kế thừa phát triển và đưa hạt điều Bà Tư Bình Phước hội nhập, anh Trần Văn Sơn đã mạnh dạn phát triển cây điều sản phẩm chế biến từ hạt điều theo phương pháp hữu cơ. Nông trang Bà Tư hiện đang sở hữu hàng chục giống điều tự nhiên đặc biệt quý hiếm và những giống điều ghép mới có khả năng chống chịu được sâu bệnh và những biến đổi khí hậu. Cùng với đó là sự phù hợp về khí hậu và thổ nhưỡng, màu mỡ mà hạt điều Bình Phước được đánh giá có chất lượng tốt nhất thế giới. Sản xuất sạch của nông trang Bà Tư thì tuân thủ rất là nghiêm ngặt 6 cái quy tắc. Là cái thứ nhất là không phân bón hóa học, không thuốc trừ sâu hóa học, và cái thứ ba là không thuốc diệt cỏ. Cái thứ tư là không có chất kích thích sinh trưởng. Cái thứ năm là không có biến đổi gen. Cái thứ sáu là không chất bảo quản. Điều là cây có thời gian sinh trưởng dài, sức sống tốt, khả năng chống chịu sâu bệnh cao. Tuy nhiên, điều cũng là cây dễ mắc bệnh rầy rợt, dịch hại. Để phòng trị hiệu quả, chúng tôi luôn giữ cho vườn điều khô ráo, không ẩm thấp và trên hết là bảo vệ các loài thiên địch có lợi như kiến vàng, ong, các loại chim để hạn chế tối đa sự phát triển và lây lan của rầy rợt, dịch hại. Quan sát kỹ, chúng ta sẽ thấy trong vườn điều có rất nhiều kiến vàng, một loại thiên địch lợi hại. Chúng tiêu diệt được bọ xít xanh, rầy rẹp, sâu vẽ bùa, sâu ăn lá. Đây là sự đấu tranh sinh học vô cùng quan trọng trong việc trồng cây điều theo phương pháp hữu cơ. Song song với đó là việc tái canh thay thế những gốc điều già cỗi, trẻ hóa vườn điều để tăng năng suất và chất lượng hạt điều. Quy trình chế biến hạt điều tuân thủ nghiêm ngặt các điều kiện đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm theo tiêu chuẩn quốc tế ISO 9001:2015 HACCP. Bằng những nỗ lực không ngừng nghỉ, sản phẩm hạt điều rang muối, hạt điều wasabi, hạt điều mật ong, hạt điều cốt dừa của công ty cổ phần hạt điều Gia Bảo đã nhận được sự tín nhiệm của đông đảo đối tác trong và ngoài nước. Trong một cái lĩnh vực ẩm thực tôi xài rất là nhiều về chất chích cả các loại hạt. Thứ nhất là đặc biệt cái hột điều này nó nhiều cái vitamin. Thứ hai á, nó nhiều khoáng chất trong đó. Đó. Tôi cũng nghe hạt điều Bình Phước nhiều rồi, nhưng mà hôm nay mới cái xuống tới Bình Phước nè, rồi đi thử cái hột điều Bà Tư Bình Phước thì tôi thấy rất là ngon. Đó. Thứ hai là họ làm tại vườn họ luôn. Đó. Thì tôi xài cái hột điều này rất là nhiều, trong đồ ngọt, trong đồ mặn hay đồ gì cũng được.
Với phương châm hợp tác hữu nghị cùng phát triển, công ty cổ phần hạt điều Gia Bảo chúng tôi cam kết mang đến cho khách hàng những sản phẩm chất lượng cao nhất, an toàn nhất, an tâm nhất và giá cả hợp lý nhất đến với thị trường trong nước và quốc tế. Đó cũng là cái phương châm mà công ty cổ phần hạt điều Gia Bảo chúng tôi theo đuổi trong suốt những năm qua.